Có những thứ khiến nhân loại bất an không phải vì sức mạnh hủy diệt, mà vì chúng lướt qua quá nhanh để bị hiểu. Hình dung một vật thể kỳ lạ quét ngang qua nhà bạn, làm xáo trộn mọi thứ, rồi biến mất không dấu vết trước khi bạn kịp nhìn rõ nó là gì. Nỗi sợ không nằm ở chuyện bị mất trộm, mà ở cảm giác bất lực của nhận thức. Đó chính xác là những gì đã xảy ra với khoa học trái đất năm 2017. Gã khổng lồ mang tên Oumuamua đã làm lảo đảo toàn bộ hiểu biết của chúng ta về vật thể ngoài hệ mặt trời, rồi trượt vào hư không mà chẳng để lại một lời giải thích. Oumuamua đáng sợ ở chỗ, khi ống kính Pan-STARRS tại Hawaii phát hiện ra nó đã thực hiện xong cú ngoặt sát quanh mặt trời và đang quay đầu rời đi với tốc độ chóng mặt. Nhân loại đã để tuột mất toàn bộ khoảnh khắc tiếp đón. Chúng ta bị đẩy vào thế phải chạy theo bóng lưng một vị khách không mời đã dọn đồ trốn khỏi hiện trường. Và vị khách này không hề bình thường. Nó có hình dáng thuôn dài cực như một điếu xì gà khổng lồ rì sét, trái ngược hoàn toàn với những khối cầu hay củ khoai tây méo mó quen thuộc trong sách giáo khoa. Nhưng điều làm giới thiên văn lạnh gáy nằm ở một tiểu tiết khác. Khi sao chổi bình thường tiến gần mặt trời, nhiệt độ sẽ nung chảy lớp băng, tạo ra cái đuôi khí sinh động. Oumuamua cũng làm đúng cú rẽ cực dát đó. Thế nhưng nó khô ran, im lìm, không nhả ra lấy một hạt bụi để khoa học có thể phân tích thành phần. Tuy nhiên, cú giáng đau nhất vào sự tự tôn của vật lý học lại nằm ở dữ liệu tốc độ. Bảng theo dõi chỉ ra rằng Oumuamua đang tự tăng tốc khi rời xa mặt trời. Theo nguyên tắc vật lý cơ bản, lực kéo của mặt trời phải làm nó chậm lại. Để tăng tốc, nó cần lực phản lực, thường là từ khí phụt ra ở đuôi. Nhưng Oumuamua làm gì có đuôi? Vậy động năng phi lý đó đến từ đâu? Sự bế tắc này đã khiến các nhà khoa học như giáo sư Avi Loeb của Harvard vứt bỏ lớp vỏ an toàn học thuật để đưa ra giả thuyết chấn động. Nhỡ đâu đây không phải là một hòn đá vô tri? Nhỡ nó là chiếc khinh khí cầu quang học của một nền văn minh đã tắt, hoặc một trạm thăm dò bị thả trôi. Giới khoa học dòng chính lập tức tổng tấn công, nỗ lực nặn ra đủ loại kịch bản. Nào là khí nitơ vô hình, nào là hình dạng quá méo mó tự sinh ra quán tính lạ. Dù ai đúng ai sai, Oumuamua chỉ cần đúng 11 ngày quan sát ngắn ngủi để xé toạc vỏ bọc tự tin của những mô hình thiên văn hàng tỷ đô la. Chúng ta hay huyễn hoặc rằng khoa học trái đất giống như một vị quan tòa quyền lực. Bất kỳ dị vật nào ngoài kia, chỉ cần đem vào phòng quan sát, kẹp dưới kính hiển vi, đều phải ngoan ngoãn khai ra gốc gác, và bản thân nó trôi giạt từ đâu tới. Nhưng Oumuamua đã tước đoạt quyền lực đó. Nó là dị thường của sự bất hợp tác, anomaly of no-operation. Nó bay sượt qua, để lộ vừa đủ những kẽ hở khổng lồ khiến ta không thể lờ đi, nhưng lại quá ít ỏi dữ liệu để ta có thể tự tin kết án. Và rồi nó khuất bóng, bay quá xa và quá tối, để bất kỳ cỗ máy dò tìm nào của loài người có thể đuổi kịp. Hồ sơ về vật thể liên sao này vĩnh viễn bị niêm phong ở trạng thái dang dở, rách nát bởi những giả thuyết chắp vá. Khoa học không gục ngã vì nó thiếu thông minh. Khoa học gục ngã vì thực tại chỉ hé cửa đúng một nhịp đập rồi đóng sầm lại, mặc kệ ánh nhìn khao khát từ mặt đất. Lần tới, nếu vô tình ngước lên bầu trời mịt mù, bạn đừng chỉ nghĩ về những hố đen nuốt chửng dải ngân hà hay siêu tân tinh. Hãy nhớ tới lời trêu chọc mang tên Oumuamua. Vũ trụ đôi khi chỉ để lại một vết trượt xước sát trên tấm kính nhận thức của chúng ta. Sự rùng rợn tận cùng không phải là khi một con quái vật hữu hình lao đến. Sự rùng rợn đến từ khả năng có những thực thể khổng lồ, mang một logic xa lạ, hờ hững, lướt ngang qua đầu ta. Và cho dù loài người có huy động toàn bộ trí tuệ để gào lên hỏi, ngươi rốt cuộc là ai? Thứ dội lại chỉ là bóng tối bức gối. Và sự im lặng chết chóc của một lữ khách chưa từng có ý định quay đầu hay chậm lại để giải thích bất cứ điều gì.